Hello, xin chào các bạn đang quay trở lại với channel Ninh Tito. Các bạn thân mến, hiện tại thì đang là buổi sáng của một ngày thứ 5 trong tuần. Và sáng nay thì mình quyết định là sẽ thoát khỏi những cái gọi là lịch sinh hoạt bình thường là 10 giờ sáng để mình dậy. Thì hôm nay mình đã dậy vào lúc 7 rưỡi và bây giờ là 8 rưỡi. Mình đang được bạn mình qua đón để đi ăn bún cua ở trên đường Mai Hắc Đế. Cái quán này thì bị đặc thù một cái là cô ấy mở vỉa hè. Mà mở vỉa hè thì chưa chắc ngày hôm nay đã được mở, tại vì là quán trong nhà mới được mở thôi, còn Hà Nội chưa cho quán vỉa hè. Nhưng mà hy vọng rằng cô ấy vẫn mở để mình sang cái quán cà phê bên cạnh mình ngồi. Cái quán đấy nằm ở trên Mai Hắc Đế mọi người ạ. Và hy vọng ngày hôm nay mọi người sẽ có một ngày trải nghiệm chạy quanh Hà Nội với Ninh thật là tuyệt vời và cảm ơn cuộc đời. Chào tháng 7 nhá. Hôm nay là ngày 1 tháng 7. Yes. Các bạn đừng quên like, share, subscribe kênh YouTube của Ninh, cũng như là follow Ninh trên Instagram và fanpage Ninh Eating, cũng như là TikTok Ninh Tito để không bỏ lỡ bất cứ clip hay ho nào. Còn bây giờ thì đi ăn sáng với Ninh thôi. Dạo quanh con phố quen, chờ đèn đường sáng lên. Mọi người thấy không? Sáng nay thì đường phố Hà Nội nó đã đông hơn bình thường so với những cái ngày mà đang cấm hàng quán. Nhưng mà nói chung là vẫn rất là vắng. Đó, hiện tại thì chúng mình đang chuẩn bị đi qua Lăng Bác và đây là đường Hùng Vương đúng không? Ta-da! Xin giới thiệu với quý bạn và các vị, đây là Lăng Bác, một buổi sáng thứ 5. Chẳng có ai cả, không một bóng người. Trời hôm nay thì khá là âm u đấy, không biết là có mưa không cơ. Thực sự là mùa hè đến Ninh rất thích những con phố nào mà có màu xanh và xanh ngắt luôn. Chính vì vậy mà mình luôn ưu tiên đi đường Phan Đình Phùng hay là đường Hoàng Diệu, tại vì nó rất là đẹp. Nhưng mà ngày hôm nay thì mình đang đi xuống khu vực Bà Triệu nên là mình sẽ đi đường Chu Văn An. Cập nhật tình hình niềng răng ở trước. Đây, các bạn nhìn thấy không? Răng Ninh đều chưa? Cái hàm trên nó bắt đầu đi xuống rồi và đang tách khỏi cái sự gọi là cái hàm cắn ngược ra đây. Đấy, rất đẹp cười nhá. Dạo quanh con phố quen, chờ đèn đường sáng lên. Mình cùng lướt qua bóng hồ gươm cay ngang nghiêng, hít một hơi để cảm nhận mùi hương anh yêu dấu. Đây là rạp xiếc Trung ương này, ngày xưa rất là vui mừng vì lần nào được lên đây xem là hay lắm. Các cô các chú uốn éo múa cột rồi các thứ, xong rồi đu dây đó. Và ngay cạnh cái rạp xiếc đó chính là một cái công viên mà rất là nổi tiếng ở Hà Nội, đó chính là công viên Thống Nhất, công viên Lenin. Đây, sau một loạt cái xe buýt đỗ tại đây các bạn sẽ được nhìn thấy công viên Thống Nhất. Kính chào quý khách. Đó, ngày xưa mình cũng rất là hay được vào đây. Mình nhớ là ngày xưa được vào đây xem anh Bo Đan Trường hát nhá. Xong rồi mình đứng ở dưới mình khoanh tay này. Xong rồi mình hát tình khúc vàng rất là mượt luôn. Xong rồi người xung quanh nhìn và mình đứng chắp tay thế này hát. Kiểu vẻ mặt mình lúc đấy mình kiểu nghĩ người ta là ui sao bạn này hát hay thế nhá. Thế là mình vênh mặt lên mình hát tiếp cơ mà. Đấy, nên là mình cũng không biết ngày xưa đấy là mình xấu tính hay là tại vì mình thích khoe khoang hay như thế nào. Nhưng mà trẻ con mà, làm sao mà có thể kiểm soát được mấy cái đấy. Bây giờ mình biết rồi, nghĩ lại mình thấy ngại vậy. Chúng mình vừa đi qua Thái Phiên xem cái hàng bún bung dọc Mùng có mở không, và có mở. Nên là mình đã gửi xe ở dưới Hoàng Thành và đi ăn sáng. Đây, chúng mình có 2 bát bún rồi mọi người ạ. Hôm nay thì mình gọi bún thập cẩm Nga. Ở trong đây sẽ có móng giò này, đây là mọc này, sườn này, thịt này, dọc Mùng này, hành này. Đấy, và bún ở dưới rất nhiều bún. Các bạn nhìn cái bát này, nó độn ngồn lên như thế này không ạ? Bây giờ thì mình sẽ tranh thủ để chụp ảnh một chút, tại vì lâu lắm rồi thì mình không ăn bún bung ở Thái Phiên. Mình sẽ cho hành ra một chút, lộ cái phần thịt ở dưới, lộ ra một chút bún và cho cái mọc này lên cao. Đấy, mình có tận 2 miếng sườn. Bới được một miếng cà chua rồi. Chụp một bát bún mà không có miếng cà chua thì nó rất là buồn. Ok, mình sẽ cho thêm vào đây một chút ớt, một vài lát ớt như thế này. Mình sẽ lấy điện thoại ra và chụp. Đôi khi cái giày của các bạn cũng có thể là một cái prop để chụp hình đấy. Ok, ăn thôi. Mời cả nhà ăn sáng với Ninh nhá. Đói quá rồi. Lúc nãy chúng mình có qua bên bún riêu ở bên Mai Hắc Đế nhưng mà đóng cửa. Đấy, các bạn có nhìn thấy cảnh đi qua tiếc ngẩn tiếc ngơ luôn. Nên là chúng mình phải tranh thủ ăn ngay, tại vì 10 giờ thì mình có một cái họp rồi. Mời cả nhà nhá. Cho một ít ớt và ngon hơn hẳn. Ngon quá. Ăn bún bông thích nhất mọc.
Bình thường thì mình sẽ gọi nhiều mọc cơ, nhưng mà sáng nay gọi một bát hợp cẩm nên là nó nhiều thức ăn lắm rồi. Chị ơi, quán mình là địa chỉ bao nhiêu Thái Phiên thôi? Bao nhiêu Thái Phiên à? 39 Thái Phiên. Dạ vâng, 39 Thái Phiên mọi người ạ. Quán này Ninh hay ăn từ cái hồi ngày xưa mà mình hay đi làm ở cái mạng trên này, mình hay lên ăn. Nhưng mà bây giờ thì mình đã chuyển lên mạng Hoàng Hoa Thám rồi Thụy Khuê rồi, nên là rất là ít ghé qua đây. Bát của mình có 2 miếng móng to đùng. Quên mất lúc nãy không gọi móng sữa, mình chỉ thích ăn móng sữa thôi. Đó, một bát này rất là đầy. Một bát thập cẩm này giá bao nhiêu đấy hả bạn? 50.000 một bát này mọi người ạ. Nhiều cực kỳ, ăn một bữa sáng là đến trưa là no luôn. Giới thiệu với mọi người đây là Đức nhé. Hôm nay thì Đức dẫn mình đi ăn sáng. Sao anh thấy nước ở đây sao? Anh thấy nước ở đây rất là ngọt. Chắc là có thể là do người ta đun xương khá là nhiều ấy, nên là vị cũng rất là thanh nữa, mà không thấy mỡ ở đây luôn. Tại vì lúc nãy mình gọi thịt không mỡ mà. Không, nhưng mà nó không có cái váng mỡ ở trên nước ấy. Ok. Đấy là ghế, đây là ghế bên này có hết sạch luôn. Thôi, no quá mọi người ạ. Thực sự là một bữa sáng rất là ngon. Chưa được thử cái món bún cua mà anh Đức anh ấy có giới thiệu cho mình ở Mai Hắc Đế, nhưng mà Ninh tin rằng bún bung ở đây cũng là một địa chỉ rất là ngon. Và bây giờ thì mình sẽ lên All Day Coffee ở trên hàng bún để đi họp đây. Thực sự là mình cảm thấy rất may mắn, tại vì là ở Hà Nội thì đã được gọi là không bị giãn cách và mình có thể ra đường được thoải mái, cũng như là mọi người ở đây có thể tận hưởng được cái không khí ngoài đường. Còn mình cũng rất là mong một ngày nào đấy sớm thôi thì Sài Gòn cũng sẽ gọi là vượt qua được cái cơn khủng hoảng này. Đợt này Ninh thấy căng quá, vượt qua được cái đợt này và các bạn cũng có thể sinh hoạt lại được bình thường. Tại vì ở trong nhà nhiều Ninh biết mà, Hà Nội bị trước mà, nó mệt lắm. Và đây chính là Đồng Xuân mọi người ạ. Đồng Xuân Market. Góc này những cái hôm nào mà nắng nó chiếu xiên ấy, nó rất là đẹp. Đấy. Và đây là phố Gầm Cầu, trong đây có phở mặn ngon lắm nhưng mà chưa mở. Và ngay sau cái phố đấy thì chúng ta sẽ đến với cả Bốt Hàng Đậu. Bốt Hàng Đậu này thì mọi người sẽ tưởng tượng như ngày xưa nó là như mình tưởng tượng nó sẽ là cái bốt xong rồi có mấy cái lỗ, người ta sẽ gọi là chĩa súng ra đấy bắn păng păng. Nhưng mà không phải, nó lại là một cái nhà để chứa nước ngày xưa của Hà Nội mọi người ạ. Đó, các bạn nhìn thấy không? Rất là đẹp luôn. Đợt này người ta cũng đã tu sửa lại một chút rồi. Chúng mình vừa mới họp một cuộc họp kéo dài mấy tiếng nhỉ? Kéo dài khoảng 2 tiếng rưỡi. Và bây giờ thì chúng mình sẽ đi ăn. Hôm nay thì mình sẽ dẫn Nhi đi ăn một cái quán mà mọi người cũng đồn nhau rất là nhiều. Và đây chỉ là một quán cơm bình dân thôi nhưng mà giá rất đắt. Đó chính là quán Một Ngày Mới. Nhưng mà nó ngon, đây là nó ngon nên là bây giờ không thì tí thử mới biết. Ok, thôi đi thôi nhé. Lúc này thì trời nó dịu hơn hồi sáng một chút, hồi sáng oi quá. Lại là chúng mình đây và chúng mình đã đến New Day Restaurant. Hôm nay thì chúng mình sẽ đi ăn cơm một cái kiểu quán cơm bình dân. Bình thường thì mọi người sẽ ngồi tràn hết ra đây mọi người ạ. Nhưng mà hôm nay thì không có. Nên là bây giờ sẽ vào và thử ăn cơm trưa nhé. Toàn ăn bún miến phở mãi rồi. Đây là những cái đồ ăn chúng ta có thể chọn được cho một phần cơm của mình. Đó. Ok, mọi người chọn đi. Ở đây mình được tối đa một đĩa bao nhiêu món à? Ra bao nhiêu đĩa? Anh có thể là chọn hết cả 3.000 để ăn thử. Mọi người ạ, thực sự là đây là lần đầu tiên Ninh đến New Day Restaurant. Nhưng mà restaurant, quán cơm Một Ngày Mới. Nhưng mà cảm thấy là từ cái việc đón tiếp hay là đến cái việc mà các bạn ấy tư vấn cũng khá là nhiệt tình. Ninh cũng không biết là bình thường thì các nhân viên ở đây có như vậy không. Nhưng mà hôm nay bất ngờ nhỉ. Tại vì anh Ninh được nhận ra. Em ơi, đi đến đâu Ôi vui quá, mình cứ tưởng là đến đây là kiểu sẽ là các cô chú đứng bán hàng, nhưng không, toàn là các bạn trẻ thôi và các bạn nhận ra mình hết. Nên là rất vui. Ngày hôm nay thì mình gọi mỗi thứ một món, mỗi món một ít để có thể thử xem là như thế nào. Nếu mà cái giá cả nó cao hơn so với những hàng cơm bình thường, nhưng mà cái cách phục vụ hay là đến cái đồ ăn mà nó ngon ấy thì Ninh nghĩ là xứng đáng. Nên là bây giờ đợi một chút để có đồ ăn đã nhá. Đi vậy mọi người. Bò kho gừng,
Đây là cà với cả dưa muối chấm với cả nước mắm hoặc là tương. Đây chúng mình có gọi một phần này là 3 miếng chả lá luôn. Đấy, nhớ gọi một đĩa một kiểu ấy thì nó sẽ nhiều hơn. Đây là đậu đũa này, đậu que, xong rồi xào. Đây là thịt sườn đúng không? Sườn nướng nhưng mà người ta lọc hết xương. Đây, mùa hè không thể thiếu được một bát canh như thế này. Đó chính là bát canh mồng tơi, mướp và cua. Nhưng mà không có cua. Đây là một bát cơm trắng to đùng cho 3 người này. Xin mời mọi người nha. Ok, xin mời. Ui dồi. Đây, mình sẽ xúc cơm cho Nhi mọi người ạ. Lâu lắm rồi, từ hồi ra ở riêng Ninh ít ăn cơm lắm, thỉnh thoảng về nhà bố mẹ mới được ăn cơm. Nên là khi mà có một cái bữa ăn mà kiểu vị nó gia đình ấy thì rất là thích. Đầu tiên thì mình sẽ ăn cái sườn này trước. Nhìn nó cứ giống cái xá xíu ấy nhỉ. Ngon. Không cần chấm đâu mọi người ạ. Bao lâu rồi em không về Hải Dương? Phải 2 tháng rồi. Các bạn công nhận một điều là cơm mẹ nấu lúc nào cũng ngon không? Nên là những cái hàng nào mà có cái vị nhà làm ấy, chúng mình trân quý cực kỳ luôn. Trân quý, Hà Nội ngàn năm văn vở. Nhưng mà ngon, cái sườn đây mềm mà thơm. Nó cũng giống các bạn ăn cơm ở nhà bình thường thôi, nhưng mà nó ngon thôi. Với cả là các bạn phải trả tiền cho nó, chứ không phải như bố mẹ trả chỏi lá lốt. Đây, nên đặt hàng riêng một cái bát nước chấm, không có chanh quất nha. Chả lá lốt cũng không cần chấm, bên chấm nó hơi mặn. Nó vừa rồi. Ngon. Bình thường ấy, các bạn sẽ quen với hình ảnh Ninh thích bún miến phở. Nhưng mà thỉnh thoảng đi ăn cơm thế này cũng là một cái trải nghiệm rất là khác. Đấy, chan canh đi, nhìn cái bát canh thèm quá. Đây, các bạn thấy riêu cua rồi không? Đây là gạch cua. Đấy. Mát. Mùa hè cứ một bát canh rau muống dầm xấu hay là một cái bát này nó rất là ngon. Ngon. Quán này được. Bây giờ thì Ninh sẽ tập trung vào ăn đây. Tại vì là bạn quay phim chính là anh Grab. Chưa được ăn. Nên là lát nữa thì chúng mình sẽ chia sẻ nốt về giá cả cũng như là về cái trải nghiệm của mình tại nhà hàng này nhé. Đây các bạn ạ, đây là nước rau muống luộc với cả me, với lá me nhá. Đấy, thì các bạn ấy, đây không phải cái này, nó là cái này. Các bạn ấy có tặng cho mình một bình để uống thử. Mát. Đấy, lúc nãy mình có nói là nước rau muống với cả cái canh mồng tơi ấy, mùa hè thực sự rất là thích luôn. Nó mát mẻ và ăn cảm thấy cái bữa cơm nó ngon. Nên là nếu mà có một cái ly này, đến đây các bạn cũng có thể gọi nhé. Ôi, bây giờ đã là 6 giờ kém 20 rồi mọi người ạ. Và hiện tại thì mình vừa mới trải qua một cuộc họp dài 3 tiếng. Lúc nãy cũng không kịp quay cái gì cả. Nói chung là từ lúc mà ăn trưa thì mình thấy cái trải nghiệm đầu tiên của mình tại một ngày mới nó rất là ok. Cái tiệm cơm đấy nhân viên vui vẻ và giá thì thực sự đắt thật. Mọi người tính ra như các bạn đang nhìn cái bill 465.000 thì cái bill này dành cho 3 người trưa nay. Nhưng mà thực sự bữa này phải 4-5 người ăn nó mới vừa. Thì mình nên cũng có hỏi các bạn thì các bạn bảo là tầm 70 người một người trở lên thì là có một cái bữa ở đây rồi. Đắt, chắc chắn là đắt, nhưng mà mình tin rằng tại sao nó vẫn đông. Tại vì là ở một ngày mới ở New Day vẫn có những cái thú vị riêng. Và từ nhân viên cho đến không gian cho đến đồ ăn có những cái thu hút khán giả riêng. Không phải khán giả mà thực khách riêng. Nên là nó vẫn đông khách. Thì nếu mà các bạn có dịp ra Hà Nội để thử cái quán này, các bạn có thể qua. Hoặc là nếu mà các bạn ở Hà Nội muốn cuối tuần cả gia đình lên phố ăn thì có thể ghé đây cũng được. Mình nghĩ là cũng có thể thử. Tại vì vị nó cũng ngon. Có mỗi cái món chả lá lốt hơi khô. Đấy. Bây giờ thì mình sẽ chuẩn bị đi về nhà bố mẹ ở dưới Thanh Xuân để ăn tối. Và đây để mình xem cho các bạn mỗi một lần mà Ninh từ đây về nhà. Tại vì mình làm food mà, nên là đồ ăn nhiều, xong tất cả mọi thứ nhiều. Thì mình sẽ cho các bạn xem ngày hôm nay mình sẽ mang cái gì về nhà cho bố mẹ nhé. Đây là cái túi mình sẽ mang về hôm nay. Chào bạn Hấu ạ. Hôm nay khán giả chưa được gặp Hấu. Mọi người có biết rằng này Hấu thon gọn hơn rất nhiều không? Bởi vì bố cháu đang cho ăn hạt giảm cân đấy. Đấy, trong đây thì là cái túi mình chuyên mang đồ về. Không. Nào, sẽ có một cái bình hôm trước mẹ mình xay nước dưa hấu, xong rồi mình mang đi. Hôm nay mình sẽ mang về để nhà đựng thêm đồ. Ở trong đây sẽ có một cái này, đây là cái dầu gội hoa bưởi của Thoracao. Thực sự rất tốt luôn. Nó là gội và xả. Thì nếu mà các bạn quan tâm đến cái việc mọc tóc, các bạn có thể thử cái này nhá, tốt.
Đó, mình mang về cho chị mình mua hộ. Đây là mấy cái đồ chơi mà mình có quay ở trong một cái clip. Hấu ơi, có quay trong cái clip và mình mang về cho cháu mình chơi. Trong đây là một túi rất là nhiều các cái thể loại gia vị, mắm miếc rồi các loại muối. Tại vì đợt trước có quay một cái clip ý, thì có thừa nhiều quá, bên đấy tặng nhiều quá, nên là mình có mang về cho nhà mình muối chấm hoa quả này, rồi ướp tiếp các thứ. Đấy, thì mình mang về cho gia đình mình. Hấu có về nhà tối nay với ông bà với cả các anh các chị không? Hay là tối nay bố lên sớm bố cho Hấu đi bộ nhá. Hấu ơi, đi chơi không? Đi chơi không? Đi chơi không? Đi, đi. Đi chơi không? Tối nhá. Hấu đợi bố xong tối bố lên bố cho Hấu đi chơi nhá. À, Hấu ngồi cho cô chú xem. Ngồi. Hấu ngồi. Hấu nằm. Hấu giỏi quá à. Tối nay bố sẽ thưởng cho Hấu đi chơi nhá. Nhá. Hấu ngoan quá. Thôi, bố thưởng luôn. Bố thưởng luôn cho Hấu. Hấu ngồi. Bình thường mình sẽ xé nhỏ cái đồ ăn vặt này cho Hấu, đồ ăn bánh thưởng ấy. Ui giời. Nhưng mà thôi hôm nay cho Hấu cả cây, cho Hấu ăn đấy. Mọi người ạ, mình định là sẽ quay cả cảnh về nhà tối nay ăn với các cháu. Nhưng mà khách hàng vừa mới gọi điện và giục clip sẽ phải lên sóng sớm, nên là mình sẽ về nhanh thôi. Mình mang về cho đồ về nhà xong mình ăn một bữa với cả gia đình. Sau đó thì mình sẽ quay trở lại đây để có thể làm việc hoàn thiện nốt clip và gửi lại khách trước 12 giờ đêm. Đấy, công việc này thực sự là mình phụ thuộc theo khách hàng rất là nhiều, nhưng mà nó cũng lại cho mình những cái trải nghiệm rất là thú vị. Đó, còn bây giờ thì chắc đã đến lúc phải kết thúc clip rồi. Cảm ơn tất cả các bạn đã theo dõi clip ngày hôm nay. Hy vọng rằng là ngày hôm nay mọi người đã có một trải nghiệm thật là tuyệt vời cùng với cả Ninh. Và từ giờ thì Ninh sẽ chăm quay daily vlog để mọi người có thể hiểu thêm về cuộc sống của mình, cũng như là những cái trải nghiệm mà mọi người không ở Hà Nội có thể trải nghiệm được. Đó, một lần nữa thì hy vọng rằng Sài Gòn cũng như là các tỉnh miền trong cũng như các tỉnh miền Bắc mà đang có dịch sẽ nhanh chóng vượt qua được giai đoạn này và chúng ta sẽ sớm trở lại cuộc sống bình thường nhé. Còn bây giờ xin chào, hẹn gặp lại. Các bạn đừng quên like, share clip này cũng như là ấn nút subscribe để Ninh có thể có được 1 triệu sub vào cuối năm nay. Xin chào và hẹn gặp lại. Bye bye. Bye bye. Bye bye.